dẫn nè. Máy này chạy cái bô nổ đã ha. Rồi kích nó làm cái bật rồi. Tại vừa lên dốc mà vừa qua cua các bạn, tổn xích đúng không? Cướp rồi mới qua thì mới đang chạy thả vạt nha các bạn. Rồi chắc chú chủ ruộng cũng đi cắt lúa chỗ cái động cơ máy bơm nha. Con chủ ruộng cũng lội xuống này các bạn ơi. Ba con én mà nó bay quá thì bay vậy. Vậy nước chưa. Chị chú cô mới chạy rồi kìa. Rồi mới cắt được trơn các bạn ơi. Rồi máy chạy quay ngược lại các bạn ơi. Cái chỗ này lúng này để sau ra này cắt cái chỗ khô trước này, chỗ đất cứng trước. Kéo qua kìa, nhõng đít kìa. Tới 4 người đi mấy cộ luôn các bạn ơi. 3 người mới cắt, 4 người mấy cộ nha. Chị chú ruộng mới đi hết lúa lại bên đây hiện tại cắt rồi. Đi cắt rồi lấy dây bó lại rồi cắt tay luôn các bạn ơi. Cái này máy chạy nước nó dẹp qua hai bên nha. Nó chạy hơi xa ngoài kia các bạn. Én nó bay tẹt qua cái hàm máy cắt cho nó không sợ nha. Rồi nhưng mà không trúng con nào vậy.
giá nó ngập nước nha. Mà cũng đỡ là mùa vụ này bà con đây thu hoạch lúa cũng trúng rồi. Giá thì cũng tăng được 5.400 ra 10 ký á. Cái cánh đồng này thì miếng xạ miếng hông nên nước dữ lắm các bạn ơi, bơm nổi này tự bơm luôn rồi. Chứ không có vô cái bơm tập thể nha. Nếu mà xả hết thì bơm vô gan rồi. Sạch trơn rồi, mấy miếng đất khô này chạy không nổi, đất chịu nhẹo là chạy không được, còn mát xay nước vô nữa. Rồi các bạn thấy nước mà vừa cắt xong mà đi đặt lú luôn rồi. Chuồng lú đó đặt mấy chục cái các bạn ơi, đặt theo đường bánh xích mấy cắt nè. Miếng này mới vừa cắt xong chạy qua đó các bạn, chung một miếng luôn. Xử lý cái lem này lem cuối các bạn ơi. Máy bơm nước thôi của anh chủ ruộng rồi, nãy giờ bơm không cạn nổi nha, tới cắt xong rồi còn nước rồi. Cắt xong thì chiếc máy kéo cũng tới luôn các bạn. Không biết còn cắt miếng nào nữa không nè. Đây vô mùa rồi. Rồi giờ máy di chuyển qua cái miếng ruộng mới các bạn ơi. Cắt miếng cặp bên này, tại vì mấy đằng kia có chú chủ ruộng lấy bao ra vậy. Có kéo nè, nãy giờ thì mấy anh đậu không à. Chưa vô các bạn, dốc này chạy chở mấy ngàn bao lúa rồi nè. Rất rồi.
ha. Rồi xích nó làm cái bật rồi. Tại lo vừa lên dốc mà vừa qua cua các bạn, tổn xích đúng không? Cớp